Con xin chào quý vị khán thính giả đã đến với kênh chia sẻ lời Phật dạy. Hôm nay con xin nói về chủ tánh không. Vậy tánh không là gì? Tánh không hay còn gọi là không tánh là một trong những khái niệm cốt lõi của triết học Phật giáo, đặc biệt trong truyền thống Đại Thừa. Thuật ngữ này thường được hiểu là sự trống rỗng, nhưng ý nghĩa thực sự lại sâu sắc hơn nhiều, biểu thị bản chất vô ngã và không có tự tính cố định của vạn vật. Tánh không, không ám chỉ sự không tồn tại, mà là sự không có một bản chất độc lập, thường hằng. Nó thách thức mọi sự bám chấp vào các khái niệm như tôi và của tôi, đồng thời chỉ ra rằng mọi thứ hiện hữu đều là kết quả của duyên khởi, sự phụ thuộc lẫn nhau giữa các yếu tố. Vậy nguồn gốc của khái niệm tánh không từ đâu? Trong Phật giáo Nguyên Thủy, trong kinh điển Pali, Đức Phật không trực tiếp dùng thuật ngữ tánh không, nhưng những giáo lý về vô ngã và vô thường chính là tiền đề cho sự phát triển khái niệm này. Ngài nhấn mạnh rằng mọi hiện tượng vật lý và tinh thần đều vô thường, không có một thực thể bền vững nào. Ví dụ, trong bài pháp về Kinh Vô Ngã Tướng, Đức Phật giảng rằng không có một thực thể tôi trong 5 uẩn: sắc, thọ, tưởng, hành, thức. Trong Phật giáo Đại Thừa, triết gia nổi tiếng của trường phái Trung Quán, Ngài Long Thọ đã hệ thống hóa và phát triển khái niệm tánh không qua các tác phẩm như Trung Quán Luận. Theo Ngài Long Thọ, tánh không không chỉ là bản chất của con người, mà còn là bản chất của tất cả mọi pháp. Vậy tánh không và duyên khởi có mối quan hệ như thế nào? Duyên khởi và tánh không là hai khía cạnh không thể tách rời trong triết học Phật giáo. Duyên khởi nói rằng mọi hiện tượng đều phụ thuộc vào nhân duyên để sinh khởi, do đó không có gì tồn tại một cách độc lập hay cố định. Tánh không là kết quả tự nhiên của duyên khởi. Ví dụ một bông hoa không thể tự mình tồn tại, nó cần đất, nước, ánh sáng mặt trời và cả không khí. Nếu thiếu đi bất kỳ yếu tố nào, bông hoa không thể hiện hữu. Ví dụ 2, một chiếc bàn gỗ không có tự tính của chính nó là kết quả của gỗ, công sức lao động và nhiều yếu tố khác. Khi tháo rời các bộ phận, chiếc bàn không còn tồn tại như một bàn nữa. Vậy tánh không có liên quan gì đến tự ngã? Phật giáo dạy rằng cái tôi mà con người bám chấp thực chất không tồn tại. Con người là sự tập hợp của 5 uẩn, và 5 uẩn này đều vô thường và không có tự tính. Ví dụ, khi phân tích cơ thể, chúng ta thấy rằng nó là sự kết hợp của các tế bào, máu và nhiều yếu tố khác. Không có một thực thể nào được gọi là tôi tồn tại độc lập. Vậy tánh không có liên quan gì đến các pháp? Không chỉ tự ngã, mà tất cả mọi hiện tượng trong vũ trụ cũng không có bản chất cố định. Điều này bao gồm cả các khái niệm trừu tượng như thời gian, không gian và ý thức. Ví dụ, một con sông là kết quả của dòng nước liên tục chảy. Nếu không có nước, không có con sông nào tồn tại. Vậy tánh không có liên quan gì đến nhận thức của con người? Phật giáo chỉ ra rằng mọi nhận thức của con người đều bị chi phối bởi sự bám chấp và phân biệt. Khi nhận ra tánh không, con người có thể vượt qua sự ràng buộc của nhận thức sai lầm. Ví dụ, khi nhìn một bức tranh, chúng ta thường nghĩ nó là một bức tranh hoàn chỉnh. Nhưng nếu phân tích, bức tranh chỉ là tập hợp của màu sắc và hình dạng. Vậy tánh không có hỗ trợ gì trong tu tập không? Nhận thức được tánh không giúp con người buông bỏ những chấp trước vào cái tôi và thế giới vật chất. Đây là nền tảng để đạt được giải thoát và giác ngộ. Ví dụ, khi bị xúc phạm, nếu hiểu rõ rằng lời nói chỉ là âm thanh do nhân duyên tạo nên và không có bản chất cố định, ta sẽ không cảm thấy đau khổ. Khi hiểu rằng tất cả chúng sinh đều không có tự tính, hành giả sẽ dễ dàng phát triển tâm từ bi vì không còn sự phân biệt giữa tôi và người khác. Nhận ra tánh không chính là cốt lõi của trí tuệ bát nhã. Đây là loại trí tuệ vượt trên mọi khái niệm nhị nguyên, dẫn đến sự hiểu biết trọn vẹn về bản chất thực sự của vạn pháp. Ví dụ, trong Bát Nhã Tâm Kinh, câu sắc tức thị không, không tức thị sắc minh họa rằng vật chất là sắc và tánh không tách rời nhau. Một số ví dụ về tánh không trong đời sống hàng ngày. Mối quan hệ giữa người với người không có tự tính, nó phụ thuộc vào nhiều yếu tố như tình cảm, sự tương tác và hoàn cảnh. Khi hoàn cảnh thay đổi, mối quan hệ cũng thay đổi. Ví dụ, một tình bạn có thể trở nên xa cách khi cả hai người không còn duy trì sự liên lạc thường xuyên. Tài sản vật chất không tồn tại mãi mãi và không thể mang theo khi chết. Nhận thức được điều này giúp con người giảm bớt sự tham lam. Ví dụ, một ngôi nhà có thể bị phá hủy bởi thiên tai, cho thấy rằng
nó không có tự tính vững bền. Cảm xúc như vui, buồn, giận dữ đều không tồn tại mãi mãi. Chúng đến và đi như những làn sóng. Ví dụ, khi đang buồn, chúng ta nghĩ rằng nỗi buồn sẽ kéo dài mãi, nhưng thực tế, nó sẽ biến mất theo thời gian. Một số Phật tử hiểu lầm về tánh không, chúng ta nên tránh. Hiểu lầm rằng tánh không là hư vô. Một trong những hiểu lầm phổ biến nhất là nghĩ rằng tánh không là sự không tồn tại. Tuy nhiên, tánh không phủ nhận sự hiện hữu, mà chỉ phủ nhận tính cố định, độc lập của vạn pháp. Dù khái niệm này rất sâu sắc, nhiều người gặp khó khăn trong việc áp dụng tánh không vào cuộc sống hàng ngày vì tâm lý bám chấp đã ăn sâu. Tánh không chỉ là một khái niệm triết học sâu xa, mà còn là một công cụ thực hành quan trọng trong Phật giáo. Nó giúp con người vượt qua khổ đau, nhận ra bản chất thực sự của vạn pháp và đạt đến giác ngộ. Hiểu và thực hành tánh không chỉ mang lại lợi ích cá nhân, mà còn góp phần xây dựng một thế giới đầy từ bi và trí tuệ. Quý vị có thể nghe đi nghe lại. Đây là bài pháp con soạn đã lâu, con rất tâm đắc bài này. Tánh không chính là cốt lõi của trí tuệ bát nhã. Khi quý vị đã hiểu rõ bài này, quý vị sẽ nhìn thế giới một nhẹ nhàng, không còn vướng bận, không còn bám chấp vào thứ gì. Quý vị nhìn mọi người, nhìn mọi vật, nghe mọi âm thanh, phân tích theo những ví dụ của con, thì tâm của quý vị luôn tĩnh lặng. Những người đang thực hành thiền định, muốn bứt phá những dính mắc lên các tầng thiền cao hơn, hiểu rõ bài này, áp dụng vào thiền sẽ giúp quý vị đi nhanh hơn. Con cảm ơn quý vị đã nghe bài pháp này. Chúc quý vị sớm đồng thành Phật đạo. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.